Xin chào anh em ha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu tới anh em cùi dĩa CNC dành cho Exciter 2010 ha. Exciter 4 số ha. Sản phẩm được gia công phay CNC 3D nguyên khối và được ăn ốp bạc ha. Sản phẩm được ăn ốp bạc ha. Gắn là gắn như zin ha, anh em đóng là bạc đạn zin thôi ha. Đó, anh em quan sát đường nét vân giao CNC ha, rất sắc nét ha. Đó phần phía dưới ha. Đó phần phía dưới. Gắn là gắn như zin ha, không có thay đổi chế cháo gì cả ha. Sản phẩm thì rất là tiếc là bị trầy ở một số điểm do lỗi vận chuyển ha. Cho nên anh em cần thì mình sẽ bớt trực tiếp vào giá cho anh em ha. Em cần thì có thể liên hệ với mình qua Zalo ha. Zalo thì mình để ở góc trên video ha. Đó mình sẽ bớt trực tiếp vào giá cho anh em luôn ha. Về phần ốc thì mình sẽ tặng cho anh em kèm theo 4 ốc này ha. Ốc là chất liệu inox 304 ha. Đó. Em cần thì liên hệ qua Zalo của mình ha.